Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tôi hướng dẫn cho anh em và các bạn xử lý cái bệnh đơn giản ở chiếc xe Way 110 trước màn hình đây các bạn nhé. Và các bạn chú ý theo dõi. Tôi sẽ cụ thể chậm lại để cho các bạn dễ hiểu các bạn nhé. Đầu tiên là chiếc xe này nó đang bị cái vấn đề là bình ắc quy này vẫn mới các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ thử điện ở bình ắc quy này trước. Sau đó tôi sẽ đo. Đây tôi thử tôi có cái đèn này tôi thử xem nó còn điện không này. Ắc quy này vẫn còn điện các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ thử bằng đồng hồ điện tử. Đây, các bạn chú ý này là đo điện ắc quy thì chúng ta bật vào thang 20 ở bên này các bạn nhé, và đo xem nó còn bao nhiêu vôn, đo vôn nhé các bạn nhé, đo vôn. Quay vào cái đồng hồ, đây là nó báo là 12V53 các bạn nhé. 12V53 là bình này rất là khỏe luôn. Tiếp theo đó thì sẽ kiểm tra đến cái cầu chì các bạn nhé, nhiều khi nó không đề được, không có cái gì đó. Đây, cầu chì mình không đứt các bạn nhé. Đây, cầu chì nó đơn giản hơn, không cần phải kỹ các bạn nhé. Nguyên nhân là cái xe này mở khóa lên là nó chả có điện đóm gì cả, đề không có, còn không có, xi nhan này không, mỗi đạc lỗ thôi các bạn nhé. Cái cầu chì này vẫn ok này. Cầu chì không sao các bạn. Kiểm tra đây không, chủ yếu là lắp lại cái cầu chì này, sau đó tôi sẽ mở khóa lên và bật đi lại một lần nữa. Qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi cũng tháo ra, tôi thử vài thứ, mà bây giờ tôi sẽ lắp ổ khóa vào, lắp ra ổ khóa vào các bạn. Rồi quay vào đây, đây nha các bạn nhé, tất cả mọi thứ đầy đủ, điện đó đầy đủ, mở khóa lên trong này không có một cái gì luôn. Những quy điện vẫn rất là khỏe, còi xi nhan này, đề không có cái gì, đồng hồ không nên cái gì. Bây giờ chúng ta phải kiểm tra như thế nào. Bây giờ tôi hướng dẫn các bạn đo trước là các bạn rút ra ổ khóa ra, quay vào đây. Bây giờ tôi hướng dẫn các bạn đo xem dòng điện nó có thông từ ổ khóa xuống ắc quy không đã các bạn nhé. Sau đó thì lần đường dây. Tôi hướng dẫn các bạn nào, các bạn rút ra ổ khóa này ra. Ổ khóa nó có 2 dây, quay gần lên một tí này. Ổ khóa nó có 2 dây các bạn nhé, một dây là màu đỏ và một dây là có đen sọc đỏ. Đây các bạn, một dây là màu đỏ và một dây là đen sọc đỏ, thì chúng ta đo dây đỏ. Đây tôi đo dây đỏ, đo thông mạch xuống dương của ắc quy, là quay vào cái cốp này, quay vào cái cốp bình ắc quy, quay vào cốp. Đây các bạn nhìn nhé, tôi đo dương ắc quy. Đấy, không thông tí nào các bạn nhé. Thử lại đồng hồ, ok. Bây giờ tôi đo lại cho các bạn xem nhé. Quay vào đi, đây dương từ ổ khóa xuống ắc quy là nó không thông, có nghĩa là kết luận là nó đứt ở đâu đó ở khu vực này rồi các bạn nhé, nó đứt ở đâu đó chỗ này. Bây giờ các bạn kiểm tra tiếp theo nữa là chúng ta sẽ đo từ nữa là chúng tôi sẽ đo từ cực âm của ắc quy ra mát ở khung xe, xem cái dây mát ở ắc quy cung cấp ra khung xe nó có ổn định không. Nếu đồng hồ kêu thì là nó ổn định, nếu đồng hồ kêu là mát từ ắc quy cấp ra nó cũng không có các bạn nhé. Bây giờ tôi đo mát từ ắc quy ra, nó quay vào đây. Đây là mát ắc quy các bạn, bây giờ đo ra khung, tôi đo bất kỳ một chỗ, nó quay vào chỗ này, tôi đo bất kỳ chỗ này. Đấy, có nghĩa là đồng hồ thông các bạn nhé. Đồng hồ thông có nghĩa là cái cực âm từ ắc quy cấp ra khung xe ra với mát là ok, chỉ có mỗi dây dương là không thông. Thì trong thời gian chờ đợi tìm kiếm thì chúng tôi sẽ ngắt bớt video đi và chúng tôi sẽ tìm xem là nó bị đứt dây nào các bạn nhé. Qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi sẽ siết lại một vài cuộn ốc ở cực ắc quy và kiểm tra lại cái cầu chì, kiểm tra lại rồi nhưng
không sao các bạn nhé. Rồi quay sang bên này. Tìm kiếm, tìm tòi, chúng tôi phát hiện ra là dây dợ đây bị chuột cắn, bị đứt. Quay gần lên các bạn, dây dợ bị chuột cắn đứt ở khu vực này. Bây giờ như thế này, dây này nó là dây gì, sao nó lại cắn đứt như này các bạn nhé. Ở đây nữa, và dây này kéo ở đâu ra. Đấy, là chuột cắn đứt rồi các bạn nhé. Bây giờ dây này nó là dây từ cuộn trở lên, nó là dây đèn các bạn nhé. Đúng như chủ xe tải là xe này lổ được nhưng mà cũng không có đèn luôn, và nó cũng là do dây này. Dây vàng nó là dây đèn các bạn, đặc trưng dây vàng là dây đèn. Dây này là sẽ lên ổ khóa, tôi nghĩ là lên ổ khóa, và dây này chắc là nó bị đứt. Trước là cũng đấu lại rồi các bạn nhé, nhưng mà nó lại bị chuột cắn đứt. Đấu màu xanh không đấu màu đỏ các bạn nhé. Bây giờ nào thử cho biết. Tôi lại lấy đồng hồ tôi đo tiếp, hướng dẫn cho các bạn. Các bạn chú ý những cái bước khó như thế này nhé, không phải là đơn giản đâu, rất là khó đấy. Bình ắc quy rất khỏe nhưng mà mở khóa lên nó chẳng có cái gì cả. Để không có, quạt không có, xi nhan này không, mỗi đạp nổ thôi, đèn nổ lên cũng không có luôn. Và bây giờ tôi sẽ đo xem dây này có phải lên ổ khóa không các bạn nhé. Đo chúng ta để đồng hồ thang đo thông mạch và ổ khóa tôi rút ra, và tôi sẽ đo dây màu đỏ này. Đấy các bạn nhé, ổ khóa nhắc lại với các bạn là một dây màu đen sổ đỏ, dây màu đỏ. Bây giờ tôi đo dây màu đỏ xuống đây. Đấy, đây đúng là dây ổ khóa, và tôi sẽ đo cái dây này luôn vào dương ắc quy. Nào quay vào đây, đây các bạn nhé, dây này nhé, tôi sẽ đo vào dương ắc quy luôn này. Đấy, như vậy là thông rồi các bạn nhé, đồng hồ kêu thông rồi. Bây giờ tôi đấu hai dây này lên, tôi đấu hai dây này vào, đấu tạm thôi nhé, đấu tạm lên. Đấu tạm lên thì đương nhiên bây giờ đo từ đây xuống ắc quy nó sẽ thông. Đo lại cho các bạn xem một lần nữa. Nào quay vào dương ắc quy. Đấy, ok chưa các bạn nhé, có nghĩa là nó bị đứt dây điện do chuột cắn, hoặc có thể là dây dợ bị mục vô lăng. Bây giờ tôi sẽ cắm ổ khóa vào, tôi sẽ mở lên các bạn nhé. Xem cái đồng hồ nó báo cái gì chưa. Nào bây giờ quay vào đồng hồ này. Đây các bạn nhìn nhé, bây giờ coi thử đây, kêu này, xi nhan này. Đấy, ok rồi các bạn nhé, ấn đề luôn, đề chạy luôn rồi nhé các bạn nhé. Để tôi rút tàu vui đi ra thôi, đề chắc chắn lỗ. Qua quá trình kiểm tra thì tôi thấy là cái dây dợ ở đây nó cũng bị đứt ở cái con mô bin này, ở dây mát này các bạn nhé. Thì chúng tôi đấu lại, kiểm tra rồi, đấu lại bây giờ đề sẽ lộn luôn. Đấy các bạn nhé, tắt máy đi đã. Bây giờ chúng tôi sẽ nổ lên và chúng tôi sẽ mở đèn lên xem có sáng không các bạn nhé. Và chúng tôi sẽ đấu dây này vào khi mà nổ lên. Nào quay vào đây, quay vào đây, đây nhá các bạn nhé, nổ lên rồi như bật đèn là không có đèn này. Đây đây, xi nhan có, còi thì có, mỗi đèn không có, đúng chưa ạ? Đèn bật lên rồi. Bây giờ quay vào đây, xe vẫn đang nổ nha các bạn nhé, là nổ lên không có đèn. Đây bây giờ cho dây này vào, các bạn thấy chưa, có đèn luôn, đủ luôn này. Đấy, nguyên nhân là nó là như vậy thôi các bạn nhé, là dây điện nó bị chuột cắn đứt. Chúng ta chỉ cần đấu lại là xong thôi, nhưng mà vẫn phải phụ thuộc vào chiếc xe này bình ắc quy có khỏe không này.
này nữa, nó phải phụ thuộc vào xe bình ắc quy còn khỏe không này, điện có ổn định không này, củ đề hoạt động không này, còi còn kêu không này, xi nhan còn xấu không này, thì chúng ta mới kiểm tra dễ như thế được. Nếu như nó bị hỏng thì các bạn phải sửa chữa thêm các bạn nhé. Như vậy là vừa rồi trong video có những cái gì mà cần phải trình bày cho các bạn hết rồi các bạn. Đó là cái vấn đề về điện, mình cũng rất là khỏe, nhưng mà mở nó không có cái gì cả, do là đường dây lâu năm bị chuột cắn, nó bị oxy hóa đấu lại, và trước khi đấu lại thì phải kiểm tra rất là nhiều thứ mới kiểm soát được cái chiếc xe này nó bị chỗ nào và chẩn đoán cho chuẩn các bạn nhé. Bây giờ các bạn xem video mà thấy hay thì đừng tiếc cho chúng tôi một like các bạn nhé, chia sẻ, đăng ký kênh để chúng tôi có động lực ra video tiếp theo các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.